múa đương đại, Liên hoan múa đương đại Thành phố Hồ Chí Minh 2016. Trân trọng cảm ơn tất cả các bạn sinh viên, học sinh, các bạn diễn viên múa đã đến với cái buổi workshop chiều nay thầy Nhậu Hôm Niên. On behalf of the Youth Club and the organization of Ho Chi Minh International Dance Festival 2016, thank you, welcome you guys to be here. And we have to apologize if we start late because we're waiting for some other students to come. So now we should start. Apologize first. Và dạ thưa cho lòng ơn cho hỏi là bạn nào là diễn viên múa giơ tay? Who's the dancer? Giơ tay. Rồi, không ai luôn hả? No one. Rồi một em, hai em. Vậy là ai không phải diễn viên múa giơ tay? Who's non-dancer? Ok, rồi cảm ơn. Vậy là những người không giơ tay là gì? Bây giờ đầu tiên tôi xin được giới thiệu sơ cái Festival Múa Đương Đại tại Thành phố Hồ Chí Minh năm 2016. Chương trình này được Trung tâm Tổ chức Biểu diễn và Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác cùng với RMS Dance Company tổ chức cái chương trình múa này với mục đích là giới thiệu các nghệ sĩ trên thế giới đến với Việt Nam làm những hoạt động về múa đương đại để giới thiệu múa đương đại đến càng nhiều công chúng ở Thành phố Hồ Chí Minh càng tốt. Và sau đó là có hai buổi biểu diễn quan trọng nhất tại nhà hát thành phố là đêm 30 và đêm 30 tháng 9 và 1 tháng 10. Thì những cái hoạt động này, những cái workshop như thế này, những hoạt động ngoài đường, rồi những workshop với các trẻ em mồ côi và những đêm biểu diễn, những workshop là các bạn diễn viên chuyên nghiệp cũng như các bạn không chuyên, những bạn chưa hề biết múa lần nào. Thì đây là cái chương trình mà với cái mong muốn là giới thiệu múa đương đại đến với tất cả các bạn công chúng trẻ càng nhiều càng tốt. Trước khi chương trình vào bắt đầu thì có thể xin phép các bạn và các em có thể chuyển điện thoại chế độ rung hoặc là hạn chế sử dụng điện thoại luôn nha. Còn nếu bạn nào mà có nhu cầu điện thoại thì xin mời, cửa đang mở. Còn ngồi trong đây thì giúp anh là đừng có mở điện thoại lên, được không? Rồi, cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. So just briefly, like the reason we organize this international dance festival from Ho Chi Minh Saigon Concert and our dance company, we'd like to introduce contemporary dance from dancers from all over the world to come to Vietnam and introduce their dance as well, their dance style, sharing their dance experience through the performances as well as the workshops with the non-professional and professional dancers through the different workshops, different places in the city during the whole week. During the whole week, we have another photo exhibition out there with the dance company, dance picture, dance photos. Và cái hoạt động này còn có một buổi triển lãm về hình ảnh múa bên ngoài, thì các bạn có thể ra ngoài xem buổi triển lãm hình bên ngoài. Và bây giờ thì chắc có lẽ sẽ hỏi một câu là bạn nào chưa bao giờ đi coi chương trình múa, just ask who have never ever seen any show, dance show. Nhiều quá, ok. Rồi, bây giờ vậy bạn nào đã từng coi show múa rồi? Rồi, xin mời em coi show gì? Không, em làm sao? Coi show Tổ Quốc. Rồi, em làm sao? Với giơ tay đã coi show múa gì? Ảo show. Ở bên đây. Hồi nãy bạn nào mới giơ tay chứ? Show gì không? Tổ Quốc hả? Ok rồi, cảm ơn. Còn bạn nào coi show nào khác ngoài show Tổ Quốc ảo ổ đó không? Ok, rồi, cũng được. Mắc cỡ không dám nói, lát xong rồi. Rồi, bây giờ để không làm mất thời giờ của mọi người, mình sẽ bắt đầu vào câu chuyện chính của chương trình. Xin mời các bạn hướng đến màn hình. Please have a look at the screen.
xin trân trọng giới thiệu với các bạn Sabra Johnson, Margaret Sabra. Thank you very much for having me and giving me that amazing introduction. I think all of you are already too young. That was 10 years ago. So now I'm older and skinnier. Đầu tiên là Sabra xin chào các bạn. Có ai tắt những cái đẹp? Xin chào các bạn đã đến với cái buổi workshop ngày hôm nay, và như các bạn có thấy trên video thì cái video này là cách đây 10 năm rồi, và Sabra lúc đó là nữ tính hơn, tròn trịa hơn, còn bây giờ thì tomboy hơn và mignon hơn một tí. Where do you want me to start? Okay. So yes, I am Sabra Johnson. I am an American. I was born in Holland actually, and with my family I moved to the States when I was 9. Xin giới thiệu, mình tên là Sabra Johnson, là đang quốc tịch Mỹ nhưng mà sinh ra ở Hà Lan, Holland, right? Sinh ra ở Hà Lan và bắt đầu học múa từ năm 9 tuổi. Yes, when I was little I started in gymnastics from 4 to 8 years old, 9 years old, all around gymnastics. Và khoảng 8-9 tuổi thì mình học thể dục dụng cụ, học gymnastics. All around, so not just on all around gymnastics. I didn't start dancing until I was 15. Và đến năm 15 tuổi thì mới bắt đầu thực sự là học múa. And I started in a studio. So a studio usually in the States, you are programmed to do everything: jazz, ballet, contemporary, hip hop, tap, tumbling, workshops, everything. Và Sabra thì học múa ở trong một cái studio mà ở Mỹ ấy, thì khi mà mình đi học như vậy thì mình học tất cả các bộ môn luôn, từ jazz đến hip hop đến đương đại đến ballet, tất cả các thứ. Yes, so for 2 years, from 15, 16, 17, I was dancing in a studio, and then I moved to Las Vegas where I got a job teaching and continued my dance training until I moved to New York. Sabra đã học múa trong vòng 2 năm, 15, 16, 17 tuổi, từ 15 đến 17 tuổi, học ở 8 studios khác nhau, và sau đó thì đến Las Vegas và có một công việc giảng dạy đầu tiên của mình ở đó. In New York, I was training. It's very difficult. It's a very expensive city, so I had 3 jobs, and I was trying to take dance class and trying to do auditions. I did a few musicals, regional, not in New York, but a few musicals, until about 8 months after I was living in New York. I auditioned for the show, and I made the show. I auditioned for So You Think You Can Dance, about 8 months after living in New York, and I made that. Sau đó thì Sabra dọn đến New York để sống, nhưng mà tại vì đời sống ở New York rất là đắt đỏ, cho nên Sabra phải làm cùng lúc 3 việc: đi dạy, đi diễn và đi diễn trong những cái buổi nhạc kịch nữa. Thì sau 8 tháng sống ở New York, Sabra bắt đầu đăng ký thi cái chương trình So You Think và đã trở thành quán quân mùa thứ 3 của chương trình So You Think You Can Dance ở Mỹ. So with the show, I went to California just for the summer for about 3 months, and as you saw, after winning the show, I spent 1 year. Well, I went with tour with the show. The show does a national tour, and then I spent another year teaching, but all over the world, which was a huge, great experience. And yes, a huge, great experience. 1 year teaching, yes. Sau cái show thì Sabra đã sống 3 tháng, sống và làm việc 3 tháng ở California, và sau đó thì đi tour vòng quanh thế giới trong vòng 1 năm. Yeah, excuse me. The tour was 2 months, just in the 2 months in the United States, and after the tour, I spent 1 year teaching. Xin lỗi, Sabra đi tour trong vòng 2 tháng ở nước Mỹ, và sau đó là có 1 năm đi dạy ở khắp nơi trên thế giới. Yes, but I was very young. I was 19,
and so I enjoyed teaching. But I really wanted to dance. My dream was to be in a dance company. And so after 1 year, I stopped teaching and I started auditioning, and I got into my first company in Cedar Lake Contemporary Ballet Company in New York City. Trong 1 năm đi dạy đó thì lúc đó Sabra chỉ mới có 19 tuổi thôi, cho nên mục đích chính của cái việc đi dạy là để kiếm tiền. Thì lúc đó rất là trẻ, và sau 1 năm đó thì bắt đầu suy nghĩ chín chắn hơn và quyết định thi vào một cái công ty ở New York. In New York, yes. Một cái công ty ballet ở New York, và kết thúc cái công việc giảng dạy, và tạm gọi là giảng dạy lang thang đó, và bắt đầu làm việc cho công ty ballet ở New York. Yes. I spent half a season with the company. They did not want, half a season with the company. They did not want to keep me, which was okay. I then moved to Barcelona for a summer and came back to New York and got a job dancing in a company in Mexico. In Mexico, I danced with a dance company, Tanya Perez. Ở New York thì Sabra làm việc cho công ty ballet đó được nửa mùa thôi. Vì sau đó người ta không ký hợp đồng với Sabra nữa. Ok, Sabra đi đến Barcelona. For the summer, just hanging out. Đi đến Barcelona để nghỉ hè, để hẹn hò, và sau đó quay trở lại New York và có một công việc khác. And then I came back to New York. Nervous. Now I'm 22, and I got a job dancing in Mexico. You said already. I got a job dancing with Tanya Perez Contemporary Ballet Company in Mexico. Khi mà quay trở lại New York năm đó thì Sabra 22 tuổi, và sau đó thì Sabra đã thi tuyển và kiếm được một công việc trong một công ty ballet ở Mexico. Một công ty ballet và đương đại ở Mexico. Yes, contemporary. A beautiful company. Mexico is great. I learned a lot with that company, but bad organization ended the company. So then I went to Europe, which was my dream to be in Europe and dance in a dance company there. I got a job in Darmstadt, Germany, terrible place, and I stayed for 2 years. And the company then moved to Austria, and I moved with the company to Austria, which was my third and my final year with that company. Ở cái công ty ở Mexico thì cái công việc cái khâu tổ chức làm việc không có tốt lắm, cho nên sau đó Sabra đã nghỉ, và một thời gian sau thì Sabra đi làm ở công ty cũng ballet đương đại ở Đức. What is the name of the company in Germany? Yes. Darmstadt Tanztheater Darmstadt. Mình rất là xin lỗi nhưng mà không thể nào lặp lại. Darmstadt Theater là nhà hát, còn Darmstadt là tên. Tanztheater is dance theater. Làm việc ở đó thì làm việc ở Đức trong vòng 2 năm, và sau đó thì đi theo công ty qua Áo làm việc tiếp thêm 1 năm nữa, đó là 3 năm cuối cùng trước khi mà Sabra kết thúc cái công việc làm việc cho một công ty ballet đương đại. It's actually in Germany. It starts my tie with Vietnam. I danced with Trung Bao, the dance with Arabesque. I danced with him for 2 years in Darmstadt, terrible city, and that's how my connection now with Vietnam 3 years later. Có một cái mối duyên rất là tình cờ là khi mà làm việc ở cái công ty Darmstadt. Yes. Ở Đức á, thì Sabra đã gặp gỡ và múa chung với Bảo Trung của công ty Arabesque Việt Nam trong vòng 2 năm. Lúc đó là Trung đang theo học ở bên Đức và làm việc với công ty cùng với Sabra. Thì nhờ đó mà Sabra mới có cái mối quan hệ quen biết với lại Arabesque, và Arabesque mới có cái cơ hội mời Sabra tham gia vào cái festival này. Yes. I left Austria, the company, and I went back to Mexico because I loved it so much. Had an okay time in Mexico. The company again was very unorganized, so we did not perform and work as much as we were supposed to. I ended up teaching a lot in Mexico, and the dance community is not strong, so I didn't enjoy it so much. But I stayed in Mexico 1 more year,
and which led me into my Asia year, which just started this last December. Yes, this 2015. Yes, which is when I Sau came to một Asia. năm làm việc ở Áo thì Sabra quyết định quay trở lại Mexico vì rất là thích cái đất nước này. Nhưng mà tại vì cái công ty ở Mexico thì cái khâu tổ chức nó vẫn chưa có tốt hơn lắm, cho nên là cái công việc nó không có được thuận lợi. Và ở Mexico thì phần lớn là Sabra đi dạy. Và sau đó thì vào tháng 12 2015 thì coi như là kết thúc tất cả mọi thứ ở Mexico và bắt đầu một năm đi du lịch ở châu Á. Yeah, my plan this year now, I have been in 3 companies. I have done plenty of performances, commercial events, and yeah, all sorts of things, projects. I didn't want to stop dancing, but I wasn't sure which direction I wanted to go. So I came to Asia with my boyfriend, who is not here now. But we came just to travel with our backpacks and do that whole thing. And I ended up coming to Vietnam my first time in February, and I met John Hui Chan and UDG, and I also met Tan Lộc with Airbus, and which I feel Tan Lộc, as I know, is the beginning, one of the pioneers of dance in Vietnam. So I feel very lucky to have met these people and see dance in Vietnam. Back to December. I left Mexico and decided to go traveling Asia for 1 year. Khi mà quyết định đi du lịch châu Á trong một năm á, thì Việt Nam là cái đất nước thứ 2 mà Sabra đến, và tại đây thì Sabra đã gặp anh Huy John ở bên nhóm UDG. Anh Huy John chắc mọi người cũng biết, ban giám khảo của So You Think You Can Dance Việt Nam, và gặp anh Tấn Lộc thì có trao đổi với nhau rất là nhiều về cái việc múa, và đặc biệt là múa đương đại ở Việt Nam. Thì Sabra cảm thấy rất là thích và có rất là nhiều cơ hội để làm việc. Nhưng mà sau tháng February 2016, Excuse me. vào cái sau tháng 2 đó thì Sabra đã đi khỏi Việt Nam để tiếp tục cái chuyến du lịch của mình, rồi sau đó mới quay trở lại Việt Nam để làm việc. I was able to say that I didn't know that there was any such dance community in Vietnam, and so I didn't have any expectations. But meeting the people, because the community is quite young and the education is still in the making, I would say, the system. But the tenacity and the ambition and the inspiration that I find here is worth everything. Sabra nói là ở Việt Nam á, thì lúc đầu thì Sabra không có biết là có một cái cộng đồng múa như vậy, và khi mà tham gia vào nói chuyện với anh Huy John, nói về anh Tấn Lộc và nhiều người làm nghề múa ở Việt Nam thì mới biết đến là mình có một cái cộng đồng múa ở Việt Nam như vậy. Nhưng mà mọi thứ nó còn rất là non nớt, kể cả cái việc mà giáo dục về múa thì mọi người cũng đang bắt đầu làm thôi, chứ cũng chưa phải là nhiều kinh nghiệm như các nước ở châu Âu. Nhưng mà khi mà nói chuyện tiếp xúc thì Sabra cảm thấy là rất là inspiration, rất là được có cảm hứng và rất là hào hứng để được làm việc ở đây. That I found that for that reason, I loved it here. I love the country as much as I've seen. I enjoyed the people, and beyond the people, the dancers that I've met personally, and they make me feel inspired to keep dancing and to learn. And now I've been dancing for 14 years. 14 years, so not long, but long. I've been a working dancer for 10 years. I have quite a lot of experience, but in dancing, in life, in art, we always keep learning. So I found that in Vietnam, I can learn again, and that is great. That makes me very happy. Cái cảm hứng mà gọi cho Sabra nhiều cái cảm xúc, nhiều cảm hứng nhất là khi nói chuyện với mọi người Việt Nam á, thì cảm thấy như là mình đã học và làm việc 10 năm trong cái nghề múa rồi, trong cái ngành nghệ thuật rồi. Nhưng mà khi mà mình tiếp xúc với những người ở đây thì mình còn rất là nhiều cái để học, và Sabra cảm thấy thích nhất là mình có thể học tiếp, và đó là cái công việc của cái người nghệ sĩ là không bao giờ ngừng học hỏi.
Thì đó là cái điều mà truyền cảm hứng nhiều nhất cho Sabra khi mà làm việc ở Việt Nam. So then I was here in February. I left for 1 month. I came back and for 1 month and ended up staying for 2. And then I left again for forever. And here I am again. I've been now here almost 1 month. And I plan to stay till December. And after that, who knows? Sabra nói là Sabra đến đây vào tháng 2, sau đó thì đi, rồi 1 tháng sau quay trở lại, rồi đi tiếp, đi lâu thật lâu, forever, đi luôn đó. Nhưng mà bây giờ thì thực tế là đang ngồi ở đây và tháng 12 này thì có một cái plan để quay trở lại Colombia. Nhưng mà sau đó thì không ai biết được là sẽ ở Việt Nam hay là sẽ đi nước ngoài hay là như thế nào đó thì chưa biết. Yes. So, what else would you like me to talk about? So would you share, like, to be as a dancer, what is the difficulties you have to face during your entire life? Anh Lộc hỏi là khi mà làm một diễn viên múa đó thì trong suốt cái quá trình hoạt động nghệ thuật như vậy thì Sabra có khó khăn gì, trong cuộc sống? First, the dance community in America is much bigger. It's on a grander scale. And so we all dancers in the world understand the problems that we face if we choose to be dancers. But it definitely is not the same to be a dancer in America as opposed to a dancer in Vietnam. But we do face the same difficulties finding jobs, having to have other jobs. I was a waitress, I worked in a retail store, I was a go-go dancer, I was everything to be able to pay my rent and take dance classes. And if there's time to take dance classes and if there's time to audition. So I did not have a problem with my family being unsupportive, but I supported myself from 16, money, my rent, I had my jobs, I paid everything, and so it's a struggle, but I think that anybody who wants to do anything, whether it's a dancer or be anything, it's just the perseverance and your ambition that will reach you anywhere. So, does this answer your question? Sabra nói là cái cộng đồng múa ở bên Mỹ thì nó lớn hơn ở Việt Nam rất là nhiều, nhưng mà dù là một diễn viên múa ở bên Mỹ hay là một diễn viên múa ở Việt Nam thì Sabra cảm thấy có một cái điều khó khăn chung, đó là phải kiếm sống. Một người diễn viên thì phải làm rất là nhiều nghề, như Sabra là vừa đi dạy, vừa đi diễn, có khi là đi bán hàng nữa để trả tiền thuê nhà và tự trang trải cuộc sống. Và Sabra là một người sống tự lập, không được gia đình bảo trợ từ năm 16 tuổi. Sabra đã phải tự đi kiếm sống rồi. So that means that since you love dancing, you have to devote entire your life what you are loving, what your desire doing. Well, is that right? Because Anh Lộc hỏi là I have 2 loves in life. I love dancing and I also love traveling. So, and so far until now, I've been able to combine the 2. I've been able to travel and live many different places and be able to be a dancer, which accommodates both my loves. But yes, and in the end, I don't find that I sacrifice things because overall, yeah, dance is what I want and dance is what I'm happy doing and love doing, and so the people that I meet and the places that I've been and the jobs that I've had are all nothing has been a sacrifice. Everything has just been working up to being where I want to be, and actually in this moment I am arriving to a place that's very nice and very comfortable and exactly where I want to be at 29. 29. Anh Lộc hỏi là như vậy có phải là vì cái tình yêu múa mà Sabra đã cống hiến hết cái cuộc đời của mình như vậy hay không? Thì Sabra trả lời là Sabra có 2 tình yêu lớn nhất trong đời này, đó là múa và đi du lịch. Thì hiện giờ cái việc Sabra đang làm là kết hợp cả 2 cái đó lại với nhau, và đi du lịch đến nơi nào thì nhận cái công việc giảng dạy và biểu diễn múa ở cái nơi đó, cho nên là vừa kết hợp được du lịch mà
vừa kiếm sống được bằng cái nghề của mình yêu thích. Cho nên Sabra không có nghĩ là những cái việc mà mình đã làm trong những năm qua đó là cái sự hy sinh gì đó.